Bão Francine tăng cấp siêu tốc, dịch chuyển đường đi. Bão Francine đã tăng cường độ lên thành bão cấp 2 với sức gió mạnh nhất liên tục là 160 km/h. Trung tâm bão quốc gia của Mỹ cho biết trong bản cập nhật lúc 17 giờ chiều ngày 11 tháng 9. Cơn bão cách Morgan City, bang Louisiana khoảng 65 km và cách New Orleans khoảng 160 km, di chuyển về phía đông bắc với tốc độ 27 km/h. Theo trung tâm bão, dự kiến bão sẽ đổ bộ vào đất liền trong vài giờ tới, tăng cấp nhanh. Trung tâm cho biết sau khi đổ bộ, bão dự kiến đi qua đông nam Louisiana vào đêm ngày 11 tháng 9 theo giờ địa phương. Sau đó di chuyển về phía bắc qua Mississippi vào ngày và đêm ngày 12 tháng 9. Với gia tăng cường độ này, Francine chính thức trải qua quá trình tăng cường nhanh chóng, nghĩa là sức gió cực đại của bão đã tăng ít nhất 56 km/h trong 24 giờ. Đây là cơn bão Đại Tây Dương thứ 3 tăng cường nhanh chóng trong năm nay. Quá trình tăng cường nhanh chóng là một trong những đặc điểm phản ánh khí hậu ấm hơn đang tác động đến bão. Ngoài việc tăng cường nhanh chóng trong những giờ cuối trước khi đổ bộ, bão Francine cũng đang dịch chuyển xa hơn về phía đông so với các dự báo trước đó. Cả hai yếu tố này sẽ kết hợp để tạo ra gió mạnh hơn và tác động đáng kể hơn ở khu vực Greater New Orleans vào đêm ngày 11 tháng 9. Dự kiến tâm bão Francine đi qua cách New Orleans 80 km về phía tây trong những giờ tới. Điều này sẽ đưa thành phố vào phía bên phải của cơn bão, nơi có gió mạnh nhất và thường đối mặt điều kiện thời tiết tồi tệ nhất. Gió bão kéo dài 56 km từ tâm bão, vì vậy có khả năng New Orleans sẽ chứng kiến một số đợt gió bão liên tục và có khả năng có gió rất mạnh. Đảo Ezen trên bờ biển Louisiana, cách Morgan City khoảng 32 km về phía nam và cách New Orleans 128 km về phía tây nam, đã ghi nhận một cơn gió giật mạnh 170 km/h vào đầu ngày. Các hãng hàng không đã hủy tất cả các chuyến bay khởi hành từ sân bay quốc tế Louis Armstrong New Orleans hôm ngày 11 tháng 9 và một số chuyến bay khác đã bị hủy. Vào sáng ngày 12 tháng 9, theo bản cập nhật tình hình vào giữa trưa trên trang web của sân bay. Sân bay đang theo dõi tình hình nhưng sẽ vẫn mở cửa trừ khi tình hình trở nên không an toàn. Bản cập nhật cho biết các hãng hàng không riêng lẻ sẽ quyết định xem có nên hủy chuyến bay hay tiếp tục hoạt động hay không và khi nào sẽ hủy chuyến bay hoặc tiếp tục hoạt động dựa trên điều kiện thời tiết trong khu vực, tuyên bố tình trạng khẩn cấp. Trước đó, các nhà dự báo Mỹ đã cảnh báo mối đe dọa về mực nước dâng cao có khả năng gây chết người, lũ lụt trên diện rộng và gió mạnh phá hủy dọc theo bờ biển phía bắc vịnh Mexico. Các công ty dầu khí phải đóng cửa khai thác ở vịnh Mexico, trong khi nhiều trạm xăng dàn ván ép lên cửa sổ tại thành phố Morgan, Louisiana. Cả thống đốc Louisiana Jeff Landry và thống đốc bang Mississippi Chet Reed đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp nhằm cho phép nhanh chóng triển khai nguồn lực cứu trợ thiên tai. Hôm ngày 10 tháng 9, ông Landry cảnh báo cư dân quanh miền nam Louisiana, thủ phủ đông dân, Baton Rouge và khu vực lân cận New Orleans nên khóa chặt cửa và hoàn tất những bước chuẩn bị cuối cùng. Khi bão đổ bộ, ông khuyên người dân nên ở yên trong nhà thay vì đi ra đường ngập nước, cản trở lực lượng cứu hộ hoặc đội điện lực làm việc, sửa chữa. Ông cũng cho biết lực lượng vệ binh quốc gia Louisiana đang được triển khai đến các giáo xứ có thể bị ảnh hưởng bởi bão Francine. Họ được trang bị thực phẩm, nước uống, gần 400 xe tải chạy được trong vùng nước sâu, khoảng 100 chiếc thuyền và 50 máy bay trực thăng để ứng phó với cơn bão. Trong khi đó, cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp Mississippi cho biết họ đã phân phát hơn 100.000 bao cát đến khu vực phía nam của tiểu bang. Một số trường học phải đóng cửa vào hôm ngày 11 đến ngày 12 tháng 9. Các bao cát đã được tình nguyện viên phân phát cho những người hy vọng bảo vệ nhà cửa khỏi nguy cơ lũ lụt. Wade Grant, 33 tuổi, một cư dân đang nhặt bao cát, chuyển đến New Orleans vào năm 2023, chia sẻ căn hộ cho thuê thấp tầng của anh từng bị ngập lụt trong cơn bão trước. Vì vậy, anh không muốn mạo hiểm lần này. Nó như cú đá trúng mặt. Kể từ đó, chúng tôi luôn theo dõi thời tiết, Grant nói. Francine là cơn bão thứ 6 được đặt tên trong mùa bão Đại Tây Dương năm nay và là cơn bão đầu tiên sau gần một tháng. Brad Reinhardt, chuyên gia cấp cao về bão tại Trung tâm bão quốc gia Mỹ, cho biết có nguy cơ nước dâng gây chết người cũng như gió mạnh cấp bão gây thiệt hại.